Tôi là một học sinh vừa tốt nghiệp cấp 3. Cứ ngỡ điều chờ đợi tôi phía trước là một thời đại học tươi đẹp, nào ngờ đâu. Tôi tên là Lâm Khí. Mẹ tôi đã qua đời từ khi tôi còn rất nhỏ. Một tay cha nuôi nấng tôi khôn lớn. Ông ấy là một huấn luyện viên võ thuật. Ngoài giờ làm việc, ông còn cực kỳ hứng thú với văn hóa đạo giáo. Lúc nào cũng đi khắp các đạo quán để học hỏi, sưu tầm không ít sách vở và pháp khí. Dưới sự ảnh hưởng của ông, tôi đã luyện được một thân kiếm pháp tài ba, đồng thời ngày càng yêu thích các loại đạo pháp và pháp khí. Lâm Khí, cha đi đây. Ở nhà đừng có mà suốt ngày cắm mặt vào chơi game. Ra ngoài vận động chút đi. Biết rồi cha ơi. Cha đi thong thả nhé. Đi đừng nhớ chú ý an toàn. Lão già cuối cùng cũng đi rồi. Phải khởi động máy thôi. Hey. Cây cả ngày cuối cùng cũng gom đủ bánh bao nhỏ. Vãi thật. Sao lại ra cái thứ quái quỷ gì thế này? Tỷ lệ gia quỷ nhà Minh này có sửa được không vậy trời? Bỏ đi. Đi lướt web chút vậy. Vãi, cái gì đây? Gì thế này? Chẳng phải là chỗ tôi sao? Con cương thi này chắc chắn lại là trò của Berlanger tâm linh nào đó. Làm mau để câu view thôi. Thời buổi đất nước thịnh vượng thế này, dương khí dồi dào, âm khí khan hiếm, cơ bản không đủ để cương thi tồn tại. Thông thường sau khi người ta già đi, khí trong cơ thể sẽ tán đi hết. Khi bạn có oán hận cực sâu, trong cổ họng sẽ nghẹn một luồng khí, tắc nghẽn lâu ngày dẫn đến thi biến. Hoặc do phong thủy của nơi chôn cất, danh thắng hay lý do nào khác, âm khí tích tụ dẫn đến thi biến. Nhìn tình hình hiện tại, khả năng cương thi tự nhiên xuất hiện là cực thấp, trừ khi là do yếu tố tà thuật nào đó. Các ông xem video về cương thi đó chưa? Hình như là thật đấy. Lúc nãy trên đường về nhà, tôi thấy một đội đặc cảnh hướng về phía ngoại ông. Vãi, không lẽ có cương thi thật sao? Đừng có bàn về cương thi nữa. Sao hôm nay thấy khu chung cư cứ kỳ lạ thế nào ấy? Cảm thấy lạnh hết cả người. Lúc nãy tôi còn thấy một người phụ nữ mặc đồ trắng nằm bò dưới đất. Mẹ nói chứ, tôi cũng vừa thấy một tên người đáy nước đỏ. Còn có mấy đứa nữa, không ra người mà cũng chẳng ra ma. May mà tôi chạy nhanh, đây là đang chơi cá Sipole sao? Nửa đêm nửa hôm ra hù người ta. Chuyện gì đang xảy ra thế này? Chẳng lẽ thực sự có thứ gì dơ bẩn sao? Mình nên hỏi cha mình xem sao. Dù sao về mảng này ông ấy cũng rất rành. Đợi đã, 12 giờ rồi sao cha vẫn chưa về nhỉ? Thôi kệ đi. Mình gọi điện cho ông ấy xem sao. Chắc không xảy ra chuyện gì đâu. Tiếng gì thế? Vãi chưởng. Trời ơi, có quỷ thật kìa. May mà có pháp khí tra sưu tầm. Không thì bay màu chắc luôn. Đợi đã, lúc nãy cha không nghe máy. Chắc không phải bị quỷ dạy dỗ rồi chứ. Không được, mình phải gọi lại xác nhận mới được. Hello, cục trưởng Vạn. Chúng tôi đã đón được Lâm đạo trưởng rồi. Hiện đang tiến về địa điểm làm nhiệm vụ. Được. Các anh nhất định phải nghe theo lời.
Lâm đạo trưởng, tôi thay mặt đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Đại sư, lát nữa vất vả cho ngài rồi, phiền ngài phối hợp với công việc của chúng tôi. Đến lúc đó, mọi chuyện cứ nghe theo tôi chỉ huy. Đúng rồi, đại sư, nghe nói ngài có bùa khắc chế cương thi. Tại sao không phát cho chúng tôi thêm một tờ? Phù lục không phải người tu đạo sử dụng thì hiệu quả rất thấp. Phù lục đạo gia chia làm 5 màu. Lam phù thỉnh âm binh triệu tiểu quỷ. Bạch phù thông linh gọi vong hồn hỏi chuyện. Lục phù mượn sức mạnh linh vật. Hồng phù bảo hộ bình an trường thọ. Còn hoàng phù trong tay tôi có thể thấy sức mạnh thiên thần. Lá phù này lừng danh giới đạo sĩ, có sức mạnh trừ tà diệt ma. Cho nên phàm nhân không tin phụng thiên thần thì không thể thi triển lệnh. Lát nữa đối mặt với cương thi, anh bảo bọn họ nếu gặp nguy hiểm thì hãy nín thở. Mọi chuyện còn lại cứ giao cho tôi là được. Sao cảm thấy âm khí xung quanh đột ngột tràn ra thế này? Thông báo phía sau dừng xe, có tình huống. Phía trước có chuyện gì vậy? Đội trưởng Trương, tôi cũng không biết. Phía trước đột ngột dừng xe, đợi đã, hình như có người. Xuống xem thử đi. Không hổ danh là đại sư, giải quyết nhanh gọn thật. Người bị thương lúc nãy, tôi đã đắp gạo nếp cho cậu ta rồi. Không có vấn đề gì lớn. Tuy đã giải quyết xong, nhưng tôi vẫn thấy lạ. Kỳ quái, âm khí hôm nay đặc biệt đậm đặc. Tôi vẫn muốn điều tra một chút về nguyên nhân xuất hiện của con cương thi này. Đạo trưởng, phía bên kia hình như có một người mặc đạo bào đang đi tới. Là bạn của ngài sao? Dù có mặc đạo bào thì cũng chẳng có ích gì. Nghe nói hôm nay Mao Sơn sẽ cử người đến. Đi, lại đó xem thử xem các đồng chí. Anh là ai? Là cấp trên phải tới sao? Mau đi đi, kẻ đó không phải người đâu. Thiên Hạc, chính anh, đợi tôi dẹp sạch yêu ma thế gian này xong, sẽ đi du lịch khắp thế giới để ngắm nhìn đất trời bao la. Hey si, đâu có dễ dàng như vậy. Thiên Hạc khổ sở đối phó, mau giúp một tay. Tất cả lên xe, đi mau. Đại sư, ngài sao rồi? Vẫn trụ được chứ? Tạm thời vẫn chưa bay màu được đâu. Đại sư, vậy bây giờ chúng ta phải làm sao? Con cương thi đó đã thuộc hàng phi cương rồi. Có thể gọi là cương thi vương. Mình đồng ra sắc, đào thương bất nhập, có thể bay trên trời độn dưới đất, hút nước đỏ từ xa, sức mạnh vô song, pháp khí thông thường không làm gì được hắn. Tôi cũng không phải đối thủ của hắn. Tôi chỉ dùng pháp bảo tạm thời cầm chân hắn thôi. Không trụ được lâu đâu, chúng ta cũng không có cách nào quay về. Bây giờ chỉ có thể đi. Xong rồi, không nghe máy. Xem ra là thật rồi, cha ơi. Sao cha thảm thế này? Dù sao cha cũng là huấn luyện viên võ thuật mà, đánh không lại thì chạy đi chứ. Cha đã nói ước mơ của cha là làm đạo sĩ, trừ yêu diệt ma.
Con nhất định sẽ nối nghiệp cha. Sống sót thật tốt. Bây giờ phải nghĩ xem tiếp theo nên làm gì. May mà cha để lại cho mình không ít pháp bảo. Cha từng nói, uy lực của pháp bảo phụ thuộc vào tu sáu của người sử dụng. Tôi dùng thì không thể trực tiếp loại bỏ năng lượng của chúng, nhưng để xua đuổi chúng thì không thành vấn đề. Cũng coi như có chút khả năng tự vệ. May mà tủ lạnh vẫn còn nhiều đồ ăn. Trụ được một tuần chắc không vấn đề gì. Ở lì trong nhà mãi cũng không phải cách. Vẫn phải tìm lối thoát. Xem tình hình hiện tại thế nào rồi. Toàn thể nhân dân chú ý. Hiện nay tại nhiều nơi xuất hiện các sinh vật nguy hiểm không xác định. Yêu cầu người dân không ra ngoài hoạt động. Hãy tự bảo vệ mình tại nhà. Nếu có tiếng động lạ ngoài cửa hay cửa sổ, tuyệt đối không được để ý. Trong nhà có chó đen, tiền đồng, bùa hộ mệnh, tượng thần, nhất định phải mang theo bên người. Hiện cả nước đã cử đội cứu hộ đi. Mọi người đừng hoảng loạn. Các khu vực an toàn trên cả nước như sau. Khu Anh là núi Nghề Tạo, khu B là Mao Sơn, khu C là chùa Quy Linh, khu D là Long Hổ Sơn. Xem ra quỷ dị thực sự rằng thế rồi. Đạo gia Tam Sơn Phù Lục và Phật gia. Chùa Quy Linh là khu an toàn cũng không nằm ngoài dự đoán. Dù chùa Quy Linh ở rất gần đây, nhưng tôi cảm thấy nơi đó đã bị tiền bạc danh lợi bào mòn từ lâu. Linh tính không ổn định. Em rằng không phải là một nơi yên bình. Mao Sơn ở cạnh bên trái lại khá ổn. Lái xe cũng chỉ hơn 100 cây số. Lại có một con đường quốc lộ đi thẳng tới. Mây đen u ám. Sao không thể đấy? Mình đang rơi vào vùng quỷ dị sao? Nghe nói khi một nơi tập trung nhiều quỷ dị, hoặc có một thực thể quỷ dị mạnh mẽ, sẽ hình thành một loại lĩnh vực. Dù là trường hợp nào, đối với tôi cũng đều vô cùng bất lợi. Mình phải nhanh chóng chuẩn bị rời khỏi đây. Mang theo hết mấy cái pháp bảo đó đi. Cha mình trước đây cũng tích trữ không ít hàng. Cứ mang theo cái đã. Chuông tam thanh, gương bát quái, đèn hoa sen. Mấy cái pháp bảo này cha đã nhắc đi nhắc lại nhiều lần. Chuông tam thanh soi thấu tà ma, cột rửa u ám. Gương bát quái soi yêu ma, hiện nguyên hình. Đèn hoa sen dẫn đường cho vong hồn, an thần phá sát, phá trừ tà khí. Đợi đã. Đây là cái gì? Mao Sơn lệnh. Chưa từng nghe cha nhắc tới cái này nha. Chắc cũng là một cái thẻ bài cũ nát nhặt được từ đạo quán nào đó thôi. Cứ cầm đại đi. Dắt trên người trông cũng khá ngầu. Công tác chuẩn bị xong xuôi. Chuyện gì vậy? Em trai ơi, có nhà không? Nhà chị vừa có con nữ quỷ xông vào. Chị nhốt nó trong phòng rồi chạy thoát ra đây. Em trai ơi, chị sợ quá. Cho chị vào nhà em đánh tạm một lát được không? Hóa ra là Phi tỷ là chị hàng xóm ở cạnh nhà tôi. Trước đây rảnh rỗi tôi vẫn hay sang nhà chị ấy chơi. Không đúng, chị ta không phải Phi tỷ. Phi tỷ toàn gọi cả họ tên tôi thôi, không bao giờ gọi là em trai cả. Cô không phải Phi tỷ, cô rốt cuộc là ai? Chị chính là Phi tỷ mà. Sao em ngay cả chị mà cũng không tin vậy? Chị cảm giác thứ đó đang tới gần rồi. Em mau mở cửa cho chị vào đi. Cô đi đi, tôi không đời nào cho cô vào đâu. Tại sao em không tin chị? Quả nhiên là một con quỷ. Vừa rồi con quỷ đó biến thành hình dáng của Phi tỷ. Chị ấy không lẽ mình phải nhắn tin xác nhận với chị ấy một chút. Nếu chị ấy còn sống thì cùng nhau rời khỏi đây. Chuyện gì thế này? Điện thoại vậy mà không có tín hiệu. Chẳng lẽ là do từ trường quỷ dị can thiệp? Thôi thì đánh cược một phen vậy. Mình có nhiều pháp bảo thế này, sợ gì chứ? Đây vẫn là trong nước sao? Nó đưa mình đến cái xó xỉnh nào rồi? Ngay cả một ngọn đèn cũng không có. Nhưng tin tốt là con quỷ đó không có ở đây. Đây chính là nhà Phi tỷ rồi. Cửa trông không có dấu vết bị phá hoại. Phi tỷ, chị còn sống không? Em là Lâm Khí đây. Đừng có tới đây lừa người nữa. Tôi sẽ không mở cửa nữa đâu. Ôi trời, Phi tỷ vậy mà vẫn còn sống thật. Phi tỷ, em là Lâm Khí thật mà. Chị nhìn xem em còn cầm pháp khí này. Vạn nhất là giả thì sao? Không lẽ nào ông anh này cầm thanh kiếm gỗ đào to thế này mà còn giả được à? Vậy
Vậy tôi hỏi cậu, trả lời đúng mới chứng minh được. Chị mau hỏi đi, sinh nhật chị là khi nào? Trời ơi, con trai bình thường ai lại đi nhớ sinh nhật người khác chứ? Đổi câu khác đi, vậy tôi hỏi cậu, tôi có phải là cô gái đẹp nhất khu này không? Chị ơi, chị có con rồi đó. Đừng có trả lời lạc đề. Có lẽ, chắc là đúng vậy rồi. Cậu nên bỏ chứ có lẽ chắc là đi. Vậy giờ em vào được chưa? Được rồi, tin cậu thêm lần nữa. Phi tỷ, chị vẫn còn sống sao? Em cứ ngỡ chị hẹo rồi chứ. Hay làm cái thằng này, dám chủ chị bay màu hả? Trời ơi, có con quỷ biến thành dạng chị suýt nữa hại chết em rồi. Mới 1 tiếng trước, cũng có con quỷ biến thành dạng của cậu. Chị còn định mở cửa cho nó nữa. May mà chị có bùa hộ mệnh Ngọc Phật. Không đúng, con quỷ này cũng đâu có thấy em đâu. Chẳng lẽ là do con quỷ bò lúc nãy truyền tin? Chắc chắn là có một con quỷ vương đang thiết lập chuỗi truyền tin. Không được, phải mau chóng rời khỏi đây thôi. Phi tỷ, chị dọn dẹp chút đi, chúng ta phải đi ngay. Ở đây đã hình thành quỷ vực rồi. Sau này quỷ sẽ càng ngày càng nhiều. Được thôi. Lá phu em vừa đưa chị, cầm cho chắc. Nó có thể trấn áp quỷ dị. Rồi chị nhất định phải đi sát em đấy. Vậy giờ chúng ta đi đâu? Tranh thủ lúc quỷ chưa tập trung hoàn toàn. Xuống lầu rồi mau chạy ra ngoài. Sau đó đến khu an toàn Mao Sơn ở thành phố Bi. Sao vậy? Đây là trước cửa nhà em mà. Chúng ta lại quay về rồi. Không phải là chúng ta gặp phải quỷ đả tường ma đưa lối đó chứ? Chẳng qua chỉ là ma đưa lối thôi mà. Xem trung tam thanh của tôi đây, khiến yêu ma hiện hình. Vậy cậu mau lắc đi chứ. Cấp như luật lệnh. Ma đưa lối mau tan đi. Sao thấy chẳng có tác dụng gì vậy? Chắc chắn có tác dụng, chẳng qua người trần mắt thịt như chị không thấy được thôi. Là vậy sao? Sao thế Lâm Khí? Chị có thấy đất hơi rung không? Em nói thế chị cũng thấy hình như đất đang rung thật. Đã bảo là có tác dụng mà. Biết đâu mấy cái lắc lúc nãy công lực quá mạnh, làm chấn động cả cái quỷ vực này luôn rồi. Công lực của mình thật thâm hậu. Đây là động đất rồi. Lâm Khí, em nhìn sau lưng em kìa, hình như có thứ gì đó. Một pho tượng quái dị, bức tượng Phật dị dạng đột nhiên xuất hiện ở cuối hành lang. Thân hình như loài nhện, toàn thân đen kịt, như là gỗ than bị thiêu cháy. Trời đất, đây là tượng Phật sao? Con đứng ngây ra đó làm gì, chạy mau. Lâm Khí, phải làm sao bây giờ? Nó sắp đuổi kịp rồi. Em mau dùng pháp bảo xử nó đi. Con quỷ Phật này là thứ em có thể động vào sao? Em cùng lắm cũng chỉ xử được mấy con quỷ nhỏ thôi. Nhanh lên, cậu mau ném bùa hay làm gì đi chứ. Sớm muộn gì chúng ta cũng bị đuổi kịp thôi. Xem chiêu của ta. Vãi, chẳng có chút tác dụng nào cả. Mặc kệ đi, cứ xông vào trước đã. Cuối cùng cũng giữ được mạng. Lúc nãy chị cứ ngỡ ra đi ở đó luôn rồi chứ. Chẳng phải tại cậu lắc cái chuông rách đó sao? Mới dẫn thứ đó tới đây. Hừ. Ai mà biết cái thứ quỷ quái đó ở gần đây chứ. Em cũng muốn mau chóng thoát ra mà. Anh là người hay quỷ? Câu này phải để tôi hỏi hai người chứ. Đây là nhà tôi, sao hai người vào được đây? Mình vào nhầm nhà người khác rồi sao? Chẳng lẽ đây chính là hiệu ứng của quỷ vực? Hợp nhất phòng của tất cả mọi người lại, khiến các cửa thông nhau. Quỷ dị cũng có thể xuyên qua đó, để dễ dàng lấy đi hồn phách người sống. Anh nhìn kiếm gỗ đào của tôi đi, hàng thật giá thật đấy. Tất nhiên là người rồi. Nếu không anh giờ này còn sống mà nói chuyện với tôi được sao? Người anh em, xin lỗi nha. Cứ tưởng anh là quỷ. Đã gọi là anh em rồi thì còn nói gì nữa.
Mà sao anh lại chạy vào nhà tôi thế này? Lâm Khí lực thuật lại trải nghiệm của mình cho anh ta nghe, đồng thời nói ra suy đoán của bản thân. Hóa ra là vậy, tôi tên Tôn Mộc, còn anh tên gì? Tôi tên Lâm Khí. Người phía sau là Phi tỷ. Vậy giờ hai người tính sao? Tiếp tục chạy à? Cho tôi đi theo với được không? Tình hình hiện tại không mấy lạc quan. Quỷ vực đã hình thành hoàn toàn. Ngay cả quy luật không gian cũng bị thay đổi. Chúng ta hiện đã bị phong tỏa hoàn toàn rồi. Hy vọng duy nhất là trấn áp quỷ vương để giải trừ quỷ vực. Mà con quỷ Phật lúc nãy, tôi nghi ngờ chính là quỷ vương của vùng này. Thông thường các điện thờ đều có một bản tượng và một ma tượng. Bản tượng để người ta chiêm bái siêu độ chúng sinh, còn ma tượng dùng để trấn yêu trừ tà. Quỷ Phật chắc cũng không ngoại lệ. Thứ chúng ta gặp là phân thân ma tượng. Bản tượng của nó chắc hẳn cũng đang ở trong một căn phòng nào đó. Vậy chúng ta phải đi tìm bản tượng của nó, rồi phá hủy bức tượng đó là được sao? Đúng vậy, về lý thuyết là như thế. Ý cậu là bây giờ chúng ta phải băng qua những căn phòng đầy rẫy quỷ dị để tìm ra bản tượng thì mới có cơ hội sống sót. Nhưng mà nhiều phòng như thế, chúng ta tìm từng phòng một thì làm sao mà tìm nổi? Chỉ là chuyện nhỏ thôi. Tôi có một pháp bảo, đèn hoa sen. Có pháp bảo này thì không lo không tìm thấy đường rồi. Vậy phải dùng thế nào? Lửa tới. Đốt phù dẫn đường. Cấp như luật lệnh. Không phải chứ, sao không lên lửa? Người anh em, chuyện gì vậy? À, có ai mang theo bật lửa không? Tôi cần đốt lá phù. Đèn hoa sen bùng lên một ngọn lửa sáng rực, như ánh Phật quang rực rỡ. Cảm giác chữa lành dường như có thể soi thấu linh hồn. Theo ánh sáng chiếu rọi, một cánh cửa có những sợi tóc rỉ ra xuất hiện trước mặt mọi người, và không ngừng có khói đen tràn ra ngoài. Vãi, nhà mình từ khi nào lại có thêm một cánh cửa thế này? Lúc này, đèn hoa sen trong tay Lâm Khí bắt đầu rung lắc dữ dội. Xem ra chính là chỗ này. Lâm Khí, em chắc chắn là không nhầm chứ? Phía sau cánh cửa này, trông kiểu gì cũng thấy giống như có quỷ vậy. Đèn hoa sen sẽ không sai đâu. Bây giờ quỷ Phật biết đâu đang ở ngay phía bên kia. Chúng ta cũng không còn đường lui nữa rồi. Con đường này là lối thoát duy nhất. Lâm Khí, sao ở đây âm u thế này? Chị có cảm giác rợn cả tóc gáy. Đúng vậy, âm khí trong căn phòng này rất đậm đặc. Cảm giác có thứ gì đó dơ bẩn. Mọi người cẩn thận một chút. Mọi người nhìn kìa, phía trước hình như có người. Một người phụ nữ mặc đồ đỏ, tóc dài. Đây chẳng phải là dấu hiệu của lệ quỷ sao? Ai xem phim kinh dị rồi cũng biết đây là quỷ mà. Đúng thế, nhìn một cái là biết quỷ rồi. Lâm Khí, chúng ta còn đi tiếp về phía trước không? Đừng hoảng, dùng đèn hoa sen của em hộ thân. Nó căn bản không thể đến gần em được đâu. Lâm Khí, sao nó biến mất rồi? Con nữ quỷ này bay màu rồi sao? Em cũng không chắc nữa. Nó có thể vẫn còn đang lở vườn đâu đây. Mọi người nâng cao cảnh giác. Chỉ cần có đèn hoa sen, nó sẽ không làm hại được chúng ta. Sao cảm thấy sau lưng lạnh lạnh thế nhỉ? Chẳng lẽ... Quỷ ơi, mi tới rồi à? Không phải chứ, ông anh ơi. Đèn hoa sen của tôi.
Được lắm, đã thế thì nếm thử cái này của ta. Bát quái kính, hiện hình. Vãi, may mà mình phản ứng nhanh. Không thì bị cái thứ quỷ quái này hút khô rồi. Hú hôn, phản ứng nhanh thật. Nếu không là bị nó làm cho đắng sất luôn rồi. Đợi đã, cái gì thế kia? Chỉ thấy một đống quỷ hỏa xuất hiện tại vị trí con nữ quỷ vừa biến mất. Lâm Khí nhặt đèn hoa sen lên, tiến về phía đống quỷ hỏa đó. Chuyện này, chỉ thấy một người phụ nữ mặt đầy kinh hãi, như thể nhìn thấy thứ gì đó vô cùng đáng sợ. Không phải tôi, không liên quan gì đến tôi hết. Tôi cũng chỉ là người làm thê thôi. Đừng xử lý tôi. Không, đừng mà. Cổ của người phụ nữ đó bị một luồng sức mạnh vô hình vặn gãy. Mọi người nhìn thấy cảnh tượng này thì mặt cắt không còn giọt xi dâu. Lâm Khí, chuyện này là sao? Giờ thì hai người mới thò mặt ra. Lúc nãy chạy còn nhanh hơn thỏ. Suýt chút nữa hại tôi đang sốt rồi. Hi hi, chẳng phải là vì có đại sư như em sao? Bọn chị không chạy thì cũng chỉ làm vướng chân em thôi. Đúng đúng. Bọn anh phải để lại không gian cho em thi triển công lực chứ. Lâm Khí, cái bóng mờ này là của con nữ quỷ áo đỏ lúc nãy sao? Những lời nó nói có ý gì thế? Sao cảm giác như đang xem đoạn phim quay lại cảnh ra đi vậy? Nó đã gặp phải thứ gì đáng sợ sao? Mà bị vặn gãy cổ trực tiếp luôn. Điều này thực sự khiến tôi thấy vô cùng kỳ lạ. Con nữ quỷ này chắc chắn có liên quan nhất định tới quỷ Phật. Tại sao một khu chung cư lại xuất hiện tượng quỷ Phật? Ta ác thế này. Chẳng lẽ là có người cố tình làm vậy? Để không ngừng cúng dường nó sao? Vậy chẳng phải ý em là con quỷ Phật này thực chất là do con người nuôi dưỡng? Trời ơi, có bệnh không vậy trời? Tại sao lại có người đi nuôi dưỡng cái thứ này chứ? Xui xẻo quá đi mất. Tôi cũng không rõ nữa. Nhưng quỷ Phật này khả năng cao là do con người cúng dường. Quỷ Phật còn được gọi là tử Phật. Tà Phật thường ở trong những miếu thờ bỏ hoang ngoài hoang dã. Do lâu ngày không có người cùng bái, mất đi linh khí, cuối cùng bị tà khí xâm nhập. Chân thần đã sớm bỏ đi từ lâu. Một số ít là do bằng môn tà đạo cúng dường mà thành. Thường dùng gỗ quan tài hoặc các loại gỗ âm như đá quan tài để điêu khắc nên. Sau khi dùng vài phương thức để tích tụ âm khí, cuối cùng biến thành một quỷ Phật. Loại này hoặc là mượn âm hoàn dương, hoặc là mượn trí lực của sự quỷ dị để xử lý người. Cho nên quỷ Phật này rất có khả năng là do người nuôi dưỡng. Với lại người đó đang ở ngay gần đây. Nhưng việc cấp bách hiện giờ vẫn là phải tìm được căn phòng có quỷ Phật. Không được chậm trễ nữa. Chúng ta đi thôi. Ba người đi theo sự chỉ dẫn của đèn hoa sen, hướng về phía cửa dẫn sang căn phòng tiếp theo. Trước mặt là một hành lang lộn xộn. Khắp nơi chỉ có đồ nội thất bị vứt lung tung. Lâm Khí, căn phòng này trông có vẻ khá an toàn. Không có cảm giác u ám. Chỉ là hơi bừa bộn một chút. Vẫn nên cẩn thận một chút. Nếu gặp chuyện quỷ dị thì đừng hoảng loạn. Đừng có va vào đèn hoa sen của tôi nữa. Đại sư, ông cố gắng thêm chút nữa. Còn khoảng 10 cây số nữa là đến Bích Thị rồi. Không xong rồi. Tôi cảm ứng được hắn đã phá vỡ phong ấn của tôi. Không lâu nữa sẽ đuổi kịp chúng ta thôi. Tôi sẽ báo cáo tình hình khẩn cấp cho Vạn Cục, yêu cầu lập tức cử đội chi viện đến tiếp ứng. Vạn Cục, chúng tôi đột ngột bị phi cương tấn công trên đường làm nhiệm vụ. Lâm đại sư bị thương rất nặng, hiện đang khẩn cấp sơ tán đến Bích Thị. Rất cần đội chi viện tiếp ứng. Hiện tại cả nước đều đang bị các loại sinh vật quỷ dị không rõ nguồn gốc tấn công. Mọi người hãy giữ bình tĩnh. Tôi sẽ liên lạc với Bích Thị để tiếp ứng các anh ngay. Mao Sơn đã bố trí trận địa phòng thủ ở Bích Thị rồi, hãy tới đó. Tôi gửi vị trí cho anh. Rõ. Cái gì? Quỷ dị bùng phát toàn quốc sao? Hỏng rồi, con trai tôi còn ở nhà.
Trong khu chung cư từ sau khi xảy ra một vụ hỏa hoạn thì luôn tràn ngập luồng khí xám ngắt. Tôi mãi vẫn chưa tìm thấy vị trí cụ thể của tà thú. Dù trải qua những lời dạy bảo thường ngày của tôi, việc giữ mạng không thành vấn đề, nhưng vẫn phải dặn dò nó vài câu mới được. Điện thoại của tôi chẳng lẽ là rơi mất vào lúc đó rồi? Lúc này thanh kiếm gỗ đào đeo sau lưng bắt đầu rung chuyển và phát ra ánh sáng. Lưu đội, thông báo mọi người chuẩn bị chiến đấu. Phi cương đuổi tới rồi. Đội trưởng, hắn bay tới kìa, hắn đuổi kịp rồi. Tự do khai hỏa. Tự do khai hỏa. Nhất định phải tới đó. Tất cả nhắm cho chuẩn vào. Đại sư, phải làm sao đây? Kẹo chỉ bắn vào người hắn cứ như bắn vào tấm thép vậy. Trực tiếp văng ra ngoài hết rồi. Tử Phi Cương, lúc còn sống vốn là đạo trưởng hoàng bào đến trên đầu ngón tay của Mao Sơn. Tu 6 một thân đạt tới cảnh giới cực hạn mà tiến hóa thành Phi Cương. Khung uy càng bùng nổ dữ dội, quanh thân bao phủ bởi âm khí ẩm ướt, vừa có thể huyễn hóa vô hình, thân thể lại cứng như kim cương, pháp khí bình thường hoàn toàn không thể làm tổn thương được. Đến nước này rồi, tôi chỉ còn cách xuất ra toàn bộ pháp khí, tập trung toàn lực, tung ra một đòn quyết định, chỉ cầu có thể phá tan tầng khí ẩm này. Đại sư, ông cứ yên tâm thi triển pháp thuật đi, chuyện còn lại cứ giao cho chúng tôi. Dù phải liều mạng này cũng phải cầm chân hắn. Tên khốn, tao liều với mày. Không. Cái tên này, cho người biến luôn đi. Dù có phải bỏ mạng ở đây cũng phải báo thù cho anh em. Thiên Nguyên Địa Luật lệnh cửu chương. Vô kim nhất kiếm, vạn cổ như thảo. Tướng quân xích lệnh, phá. Hắn để né đồ chơi mà lại dùng độn địa. Đại sư không sao chứ? Một lát nữa tôi sẽ liều mạng cầm chân hắn. Anh tranh thủ thời gian mau chạy đi. Khắp nơi cứ như thuốc dán da chó vậy. Ây! Nghĩ năm xưa anh và tôi sát cánh chiến đấu, có thể nói là quỷ nào dám thấy, sắt nào dám ngăn. Không ngờ bây giờ lại phải ra đi dưới tay ông. Xì, đồng ra sắc gì chứ? Trước cây bà dít của ta thì vẫn phải lùi lại thôi. Tên cương thi tàn khuyết này cũng có vài phần khó nhằn. Bốn anh em chúng ta hợp lực mà không hạ nổi sao? Cái con bé này, để xem hắn còn chống cự được bao lâu. Đây là anh Lôi mà.
Các cậu là 4 anh em Phong Vũ Lôi Điện. Sư thúc, chúng con không đến muộn chứ? Hừ, cũng còn kịp lúc. Muộn chút nữa là cái mạng nhỏ này bay màu rồi. Lão Kỳ, biết ngay là ông sẽ tới đây mà. Đây là Mao Sơn Bảo Kiếm. Sao, ông có phất trần của tổ sư gia? Thì tôi không được có Mao Sơn Bảo Kiếm chắc. Đang lúc nào rồi mà còn đứng đó đùa giỡn. Đây không phải cương thi bình thường đâu. Hắn chính là Thiên Hạc hóa thành phi cương đó. Thiên Hạc ư? Thiên Hạc, xin lỗi cậu nhé. Vì sự bình yên của một phương, cậu bắt buộc phải hy sinh một chút rồi. Không ngờ hắn vẫn còn ẩn giấu sức mạnh như vậy. Một chiêu đã phá vỡ trận pháp của chúng ta. Xem ra chắc chắn là một trận ác chiến rồi. Sư phụ, giờ làm sao đây? Các con tấn công từ phía sườn, hỗ trợ ta giảm thiểu tối đa việc giao chiến trực diện với hắn. Thiên Hạc, trận chiến năm đó nếu không có cậu, có lẽ tôi cũng đã biến thành bộ dạng thế này rồi. Hay thật, còn muốn độn địa chạy trốn sao sư? Phụ, chúng con đi đuổi theo hắn. Khoan đã, đừng vội. Việc cấp bách lúc này là cứu chữa người bị thương, sau đó quay trở về trận địa an toàn. Thanh Mao Sơn Bảo Kiếm này chứa đựng thần lôi của đại sư huynh. Bất kể là yêu ma quỷ quái gì, sau khi bị đánh trúng sẽ phải chịu thiên lôi hành hạ suốt ngày đêm, đau đớn thấu xương. Mà hắn đã nhận toàn lực một đòn của ta, đã là ngọn đèn trước gió rồi. Nơi này không nên ở lại lâu. Các con đi xem còn ai sống sót không. Đợi xe quân sự tới rồi tập hợp. Ây Thiên Hạc ơi Thiên Hạc, rốt cuộc cậu đã trải qua những gì? Sao lại trở nên không ra người chẳng ra ngợm như thế này? Nếu thực sự xử lý cậu, thì hồn phách nhất định sẽ phiêu dạt ngoài vòng luân hồi, mãi mãi không được siêu sinh. Ây, các đồng chí trên chiếc xe này đều đã ra đi cả rồi. Nếu chúng ta đến sớm hơn chút nữa thì có lẽ đã. Nhìn đống hỗn độn vương vãi khắp nơi, mọi người rơi vào im lặng, lần lượt cúi đầu xuống. Sư phụ, chúng con tìm dọc đường, chỉ có vài người này là còn sống, còn lại đều đã anh dũng ra đi. Khẩn cầu sư phụ cùng chúng con thu hồi di hài liệt sĩ, đưa họ về quê nhà để an táng. Thời gian không còn sớm nữa. Trưởng môn có lệnh phải tiếp ứng sư thúc một đoạn đường. Chúng ta phải lập tức quay về ngay. Hiện nay quỷ dị khắp nơi, vẫn còn hàng vạn người dân đang chờ chúng ta chi viện. Những liệt sĩ này chỉ có thể để sau này cử người chuyên trách đưa về quê nhà. Vị đạo sĩ trẻ này tuy không sợ quỷ quái, nhưng nhìn thấy thân thể thê lương của đồng bào, vẫn cảm thấy có chút run sợ. Họ cũng không muốn nhìn thấy cảnh phơi thân nơi hoang dã, nhưng sứ mệnh nặng như núi. Được rồi, bây giờ tôi sẽ mở cổng thông đạo để xuất phát ngay. Từ khi tôi quy ẩn khỏi môn phái, đã lâu lắm rồi không trải qua trận chiến ngàn cân treo sợi tóc như thế này. Vốn tưởng mục đích của chuyến đi này chỉ là một con cương thi bình thường thôi, không ngờ được. Đúng rồi, con trai tôi, Lão Kỳ. Điện thoại tôi mất rồi, cho mượn điện thoại để gọi cho con trai một lát. Ai vậy, giờ này còn gọi điện cho mình? Chẳng lẽ là cha mình? Ông ấy còn sống và gọi lại cho mình sao? Thôi kệ, không quản được nhiều thế nữa. Nhóc con, cũng có nghề đấy chứ, mà có thể né được đòn tấn công của ta. Ngươi có bản lĩnh như vậy thì đã sao? Hai đứa bạn tạ thế này của ngươi đã rơi vào tay ta rồi. Hừ, ông rốt cuộc muốn thế nào? Bây giờ đều là tận thế rồi, còn muốn hại lẫn nhau sao?
Chính vì mặt thế nên mới phải đục nước béo cò. Thiếu gia đây không chỉ cướp tiền mà còn cướp sắc nữa. Hey hey hey. Ngoan ngoãn đi, đưa cái túi và những đồ giá trị của ngươi đây. Nếu không thì trơ mắt nhìn bạn ngươi ra đi nhé. Lâm Khí, em vẫn chưa muốn đăng xuất đâu. Được rồi, đừng kích động, đưa cho anh hết. He he, cũng biết điều đấy. Đáng ghét, không ngờ thế đạo này. Lòng người còn hiểm ác hơn cả quỷ dị. Đây là mấy thứ gì thế này? Ngoài đồ ăn ra thì toàn là đống sắt vụn này thôi sao? Nhóc con, ngươi không phải là kẻ lừa đảo đấy chứ? Sắt vụn gì chứ? Đây đều là pháp khí đàng hoàng, chuyên dùng để trừ tà đuổi ma. Chúng tôi đi được tới đây đều nhờ vào đống này đấy. Trung tam thanh, công hiệu quả thứ này chắc là có liên quan đến tu sáu của người sử dụng. Tu sáu của mình còn nông cạn, sử dụng không những không đuổi được quỷ, ngược lại còn khiến âm thanh kích thích này dẫn dụ quỷ tới. Vậy để tên béo này dùng, chẳng phải chỉ cần lắc nhẹ một cái cũng thu hút sự quỷ dị sao? Mình có thể dùng cách này để dẫn quỷ Phật tới, tạo ra hỗn loạn để chạy trốn. Này, pháp bảo này của ông là pháp bảo mạnh nhất trong đống đồ của tôi đấy. Tên là Trung Tam Thanh. Chỉ cần lắc một cái sẽ tạo ra một luồng sóng âm bảo vệ, yêu ma quỷ quái không dám đến gần. Thằng nhóc này không phải đang lừa mình đấy chứ? Vạn nhất mình lắc một cái mà lại dẫn yêu ma quỷ quái tới thì sao? Nhưng nếu đúng như lời nó nói, chẳng phải mình sẽ không còn sợ quỷ dị nữa sao? Ta cứ lắc thử nhẹ một cái xem sao. Nếu ngươi dám lừa ta thì hai đứa bạn này của ngươi xong đời đấy. Sao có thể chứ? Nếu thực sự là thứ đồ xấu, tôi cầm nó chẳng phải tự rước họa vào thân sao? Sao vẫn chưa có phản ứng gì? Quỷ Phật sắp tới rồi. Vòng hào quang bảo vệ gì chứ? Nhóc con, người dám diễn mặt ta hả? Sự kiên nhẫn của ta đã cạn sạch rồi. Thằng đó thì xử lý đi, còn đứa con gái thì để lại cho ta. Hai cái đồ phế vật các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Cứu ta với. Cứu cái đâu ông ấy? Còn không mau chạy đi. Người gì thế? Đây là cái thứ quỷ quái gì vậy? Thứ quỷ quái này mau buông tay ra. Đợi đã. Con đứng ngây ra đó làm gì, mau chạy đi. Mau chạy. Không sợ hãi gì cả. Tất cả các ngươi. Ngươi là... May mà tôi đã dán một lá bùa lên người anh từ trước. Nếu không thì kết cục chắc cũng giống như Nana rồi. Bị hút khô sống luôn, biến thành một bộ xương khô. Bàn tay quỷ này chắc chắn là nhân tố của quỷ Phật đó. Giống như dây leo độc quấn chặt lấy con mồi. Trong làn hơi nước bao quanh toàn thân. Tôi đã bảo sao tôi lại không sao mà.
Vừa này có một khoảnh khắc cảm thấy trên người ấm áp. Hóa ra là hiệu quả của lá bùa này. Thứ này, quỷ Phật to lớn thế này là cái gì vậy? Chúng ta đứng trước mặt hắn đúng là như kiến cỏ vậy. Giờ phải làm sao đây? Vắt chân lên cổ mà chạy đi chứ sao nữa. Đây chính là quỷ Phật mà lúc trước tôi nói với anh đó. Bây giờ chúng ta chỉ có thể chạy trước rồi tính tiếp. Đánh chắc chắn là đánh không lại rồi. Chuyện đó còn phải nói sao? Không đúng, sao cảm thấy hắn còn to hơn lúc trước một vòng vậy? Tôi đoán là hắn sắp hút cạn dương khí của cả khu chung cư này rồi. Không uy lớn mạnh thì thân hình tự nhiên cũng to ra nhiều. Còn hút được cả quỷ số nữa. Nhưng quỷ số của hắn chắc là có giới hạn phạm 6. Nếu không chúng ta đã bị bàn tay quỷ của hắn tóm được rồi. Lâm Khí, chị chạy không nổi nữa rồi. Cứ thế này mãi sớm muộn gì cũng bị đuổi kịp thôi. Phi tỷ, cố gắng chịu đựng đi. Mỗi khu vực chắc chắn sẽ có những cánh cửa thông nhau. Với thân hình hộ pháp to lớn hiện tại của quỷ Phật, xác suất cao là không thể đi qua được. Cho nên chỉ cần chúng ta tìm thấy và đi vào cánh cửa dẫn tới khu vực tiếp theo là có thể giành được một tia hy vọng sống. Lâm Khí mau nhìn kìa, phía trước hình như là đường cụt. Phải làm sao đây? Sắp bay màu ở đây rồi sao? Chuyện này không thể nào, đợi đã. Bên cạnh có 2 cánh cửa kìa. 2 cánh cửa, vậy chúng ta nên chọn cửa nào đây? Cánh cửa bên trái sao còn có cả tay quỷ nữa thế kia? Hay là chúng ta đi bên phải đi? Sao lại có 2 cánh cửa nhỉ? Một cánh cửa trông có vẻ bình thường, một cánh cửa thì có tay quỷ bám vào. Cánh cửa này đã được bố trí tay quỷ, chứng tỏ sau cánh cửa chắc chắn có thứ mà quỷ Phật muốn bảo vệ. Có khi đó chính là vị trí của bản thể. Tục ngữ có câu, nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Đánh liều một phen xem sao. Chúng ta đi cánh cửa này, mau lên. Nguy quá, suýt chút nữa là bị đuổi kịp rồi. Lâm Khí, sao chúng ta lại chọn căn phòng có tay quỷ chứ? Có tay quỷ chẳng phải chứng tỏ rất nguy hiểm sao? Có tay quỷ chứng tỏ rằng căn phòng này vô cùng quan trọng đối với quỷ Phật. Mà chính những nơi quan trọng đó có thể chính là nơi đặt bản thể của hắn. Có lý đấy chứ. Rủi ro cao thường đi kèm với lợi ích lớn. Hiện giờ xác suất chúng ta tìm thấy bản thể càng lớn hơn rồi. Mọi người nói chuyện xong, mới dần bình tĩnh lại sau cơn nguy biến vừa rồi. Nhìn quanh vị trí hiện tại, một căn phòng bình thường, vẫn còn không ít đồ dùng sinh hoạt, có vẻ vô cùng an toàn. Căn phòng này trông có vẻ khá an toàn đấy. Chúng ta nghỉ ngơi một chút đi. Sau cuộc rượt đuổi nghẹt thở vừa rồi, mọi người thoát nạn đều đã sức cùng lực kiệt, lần lượt ngồi xuống nghỉ ngơi. Lâm Khí bỗng nhớ tới cuộc điện thoại chưa kết nối được. Vừa nghĩ tới có thể là do cha gọi tới, tâm trạng cậu không khỏi trở nên kích động. Lập tức gọi lại ngay. Chính anh, xem có phải con trai ông gọi lại không? Hello, Lâm Khí à, tình hình bên con hiện giờ thế nào rồi? Cha còn sống sao? Lúc trước con gọi cha mà cha không nghe máy, cứ tưởng cha đang xuất luôn rồi chứ. Thằng danh này cứ chủ tôi bay màu thế hả? Đó là cha đang chiến. Cha lúc đang chạy trốn thì bị rơi mất điện thoại. Vừa tới nơi an toàn thì nhận được điện thoại. Bên cha tạm thời không có nguy hiểm gì. Mấy thứ pháp khí con thu thập thường ngày giúp ích lớn lắm đấy. Nếu không cha đã bị quỷ chén thì từ lâu rồi. Tốt rồi, còn sống an toàn là tốt rồi. Xem ra cha dạy con không uổng công mà. Nhưng bọn con đang bị một quỷ Phật nhốt trong quỷ vực rồi. Vừa nãy mới bị hắn đuổi theo mấy dặm đường, may mà cắt đôi được rồi. Quỷ Phật, quỷ vực gì cơ? Đó chẳng phải ít nhất cũng là một sự quỷ dị hạng bính sao? Quả nhiên đoán không sai mà. Khu chung cư của chúng ta từ sau khi xảy ra hỏa hoạn một thời gian thì đã xuất hiện một sự quỷ dị cực mạnh. Vậy mà lại qua mặt được cảm nhận của cha. Sau vụ hỏa hoạn sao?
Lúc đó khu chung cư hình như đúng là có vụ hỏa hoạn gì đó. Con có xem trên tin tức điện thoại rồi. Nhưng không biết tại sao tin tức đó lại bật vô âm tín. Hình như là vào đêm giao thừa, có một người bà đã ra đi trong vụ hỏa hoạn đó. Khu chung cư cao cấp đó sao? Tôi nhớ đội Ưng Nhãn một đang ở gần đó. Hay là tôi thông báo cho họ nhé. Lâm Khí, con không cần phải lo lắng đâu. Hiện tại đạo sĩ cả nước đang liên hợp với quân cảnh để thực hiện cứu hộ. Cha đã được cứu và đang trên đường tới khu an toàn Bích Thị rồi. Con đừng có chạy lung tung khắp nơi nhé. Cứ ở yên đó chờ cứu viện. Vâng cha, con biết rồi mê mơn. Nhất định phải chú ý an toàn đấy. Phải sống sót trở về. Vâng, cha cứ yên tâm đi. Đợi đến khi con an toàn rồi sẽ gọi lại cho cha. Ây, nhất định phải bình an trở về nhé. Ta đã mất đi mẹ của con rồi. Không thể để mất cả con nữa đâu. Chính anh, vì con trai mình mà ông đã hy sinh quá nhiều rồi. Năm đó vì để chăm sóc nó lúc còn nhỏ, ông đã từ bỏ cả vị trí ứng cử viên trưởng môn. Nếu không thì với thâm niên của ông, bây giờ ông đã sớm là thiên sư tử bào rồi. Tử bào thì đã sao chứ? Ý nghĩa của cuộc đời này, nếu chỉ là mải mê đuổi theo danh lợi, thì còn có ý nghĩa gì nữa? Vốn dĩ lúc nó mới chào đời tôi đã định quy ẩn môn phái rồi. Nếu lúc đó tôi quy ẩn ngay, nếu không thực hiện nhiệm vụ lần đó, thì gia đình ba người chúng tôi vốn dĩ có thể chung sống đoàn viên hạnh phúc bên nhau rồi. Nhiệm vụ lần đó sao? Chị dâu và Thiên Hạc có phải chính là vào lần đó không? Trận chiến đó trưởng môn đã phong tỏa thông tin một cách khó hiểu. Mấy người trong cuộc các ông đều im hơi lặng tiếng không hé nửa lời. Ngay cả tôi cũng không biết được chút tình tiết bên trong nào. Chính anh, đã trôi qua lâu như vậy rồi. Bây giờ ông có thể nói ra được rồi chứ? Ây, chuyện này cũng đã qua lâu như thế rồi. Tôi cũng không cần thiết phải giấu giếm làm gì nữa. Đó là chuyện của khoảng 17 năm về trước. Anh ca, anh nói xem rốt cuộc là phát hiện ra cung điện gì mà lại bắt mấy anh em chúng ta phải cùng đi thế này. Nói thật lòng, một mình em đi là đủ rồi. Chẳng phải chỉ là xử lý âm khí trấn áp mấy con quỷ canh rừng thôi sao? Không rõ nữa, nghe nói đây không phải là cung điện bình thường đâu. Hình như tên là Phong Đô Điện. Tương truyền là nơi giao thoa giữa âm giới và dương gian. Trưởng môn đã cử nhiều người đi như vậy, chứng tỏ rủi ro của nhiệm vụ này không hề nhỏ đâu. Chúng ta vẫn nên nâng cao cảnh giác thì hơn. Cái gì? Phong Đô Điện ư? Phong đô chẳng phải là của âm giới sao? Từ bao giờ mà dương gian lại có cái phong đô thế? Chắc là vị quân vương tự phụ nào đó thời cổ đại tưởng rằng xây dựng một cung điện là có thể thông suốt được hai giới âm dương đấy thôi. Hừ, có tự phụ đến mấy cũng chẳng bằng cái sự tự phụ của cậu đâu. Trưởng môn làm vậy tự nhiên là có lý do của người. Cậu cứ lo là thế này, đến lúc có con quỷ vương nào xông ra, cậu còn chẳng biết mình ra đi thế nào đâu. Gì mà tự phụ chứ? Quỷ vương thì đã sao? Đội hình này của chúng ta chẳng phải là đứa nào tới xử lý đứa đó sao? Con bảo không phải tự phụ à? Thật sự coi mình là thiên hạ vô địch rồi chắc. Nếu đúng như lời đồn là thông suốt hai giới âm dương, vạn nhất từ âm giới có lão già phong đô nào đó tới, thì cũng thật sự không nói trước được điều gì đâu. Tu sĩ chúng ta cho dù tu sáu có cao đến đâu, thì cũng chỉ là thân xác phàm trần mà thôi. Đối phó với những thứ không theo lẽ thường của bọn họ, thì vẫn luôn ở thế yếu mà. Được rồi, được rồi, được rồi. Hai vợ chồng anh chị hợp sức lại nhắm vào em đúng không? Thôi không nói với anh chị nữa. Ha ha. Chính anh, Lâm Khí trước mắt cái là sắp tròn 1 tuổi rồi đấy.
Vì để đứa trẻ này có thể bình an thuận lợi mà lớn lên. Chúng ta cũng đến lúc nên gác lại gánh nặng môn phái rồi. Rời khỏi chốn giang hồ đao quang kiếm ảnh này, tìm một nơi thanh tịnh hơn chút, chăm lo tốt cho nó mà qua ngày thôi. Vốn dĩ định ngày hôm qua sẽ thưa chuyện này với trưởng môn, không ngờ lại đột nhiên nhận được nhiệm vụ khẩn cấp này. Chúng ta làm xong nhiệm vụ này rồi tính cũng không muộn. Đến lúc đó sẽ nói với trưởng môn sau. Được, đợi chúng ta bình an trở về, sẽ cùng nhau định cư ở trong thành phố, cho Lâm Khí một mái ấm, bình yên. Nó không thể cứ múa đao luyện kiếm giống như chúng ta được. Đến lúc đó cho nó vào học trường tốt nhất thành phố. Như vậy nhà chúng ta cũng có thể có một người là sinh viên đại học rồi. Sinh viên đại học tốt biết mấy chứ. Tìm được một công việc tốt thì sướng hơn chúng ta nhiều rồi. Không cần phải ngày ngày tập võ chế phù luyện kiếm, cũng không cần phải đối phó với yêu ma quỷ quái nữa. Chính anh. Thiên Hạc, Lão Kỷ. Xem ra là họ tới rồi đấy. Vạn cục, tình hình thế nào rồi? Hôm kia ở đây xảy ra một vụ sạt lở núi, khiến cho ngôi mộ cổ này lộ ra ngoài ánh sáng. Sau đó có một người dân đi hái thuốc phát hiện ra nơi này và đã kịp thời báo cáo lên trên. Hiện tại công trình cổ này đã được phía cảnh sát phong tỏa hoàn toàn rồi. Các bộ phận đều đã sẵn sàng chiến đấu, chỉ đợi các anh tới thôi đấy. Tốt quá, nhất định phải bảo vệ tốt hiện trường. Nếu có bùa chú hay pháp khí loại phong ấn nào đó thì thông báo cho họ đừng có động chạm lung tung vào. Tôi đã thông báo trước cho họ rồi. Được rồi. Vậy đưa chúng tôi tới hiện trường xem qua một chút đi. Đây chính là phong đô điện sao? Nhìn qua cũng chẳng khác gì cung điện bình thường cả. Loại gạch này không phải là gạch đá bình thường đâu. Nhìn bề mặt của nó có những hình chứng không đều nhau. Lớp vỏ thô ráp và mang đậm dấu ấn thời gian. Đây chắc hẳn là đá Thái Sơn. Đá Thái Sơn hấp thụ tinh hoa của đất trời, chứa đựng sức mạnh của thiên đạo, có hiệu quả trừ tà chặn sát khí. Quẻ tượng này không ổn rồi. Phía đông ứng với quẻ ly, mà la bàn lại chỉ về hướng tây. Quẻ khảm ứng với yếu tố thủy hỏa tương khắc lẫn nhau. Kim chỉ nam thì chập chờn không định vị được, chứng tỏ nơi này âm khí và dương khí hỗn loạn xung đột lẫn nhau. Quả thực giống như lời đồn về nơi giao thoa âm dương. Tổ trưởng, đó là những người nào thế ạ? Sao trước đây lúc phá án em chưa từng thấy bao giờ nhỉ? Thâm niên của em còn nông cạn, chưa thấy bao giờ cũng là chuyện bình thường thôi. Họ là những đạo sĩ phái Mao Sơn, chuyên xử lý các hiện tượng siêu nhiên ở khắp nơi. Có rất nhiều chuyện khoa học không thể giải thích, đều do họ âm thầm giải quyết. Hiện tượng siêu nhiên là mấy thứ yêu ma quỷ quái đó ạ. Đại khái là vậy đó. Nghe các cảnh sát kỳ cựu kể lại, âm giới chịu một luồng thiên đạo ứ động. Thông thường quỷ quái đều bị trói buộc ở âm giới, nhưng luôn có những kẻ lọt lưới thoát khỏi thiên đạo. Những chuyện này phải để họ xử lý rồi. Lão Kỳ, ông tuổi dậu, kỵ nhất là quẻ xung sát này. Cứ ở ngoài điện canh chừng đám quỷ quái trốn thoát đi. Được, tuyệt đối không để một con ruồi nào thoát ra ngoài. Mọi người chuẩn bị sẵn pháp khí phù lục. Lão Kỳ ở lại, những người còn lại theo tôi vào điện. Âm khí nơi này của nhiên cực kỳ đậm đặc. Mọi người nâng cao cảnh giác, đừng có lơ là đấy. Không ngờ trong cung điện này còn có không gian khác. Dù trong cổ mộ thấy người ra đi không phải chuyện lạ,
Nhưng nhiều thế này vẫn khiến người ta lạnh sống lưng. Theo chế độ tùy táng thời cổ đại, nhiều người thế này ít nhất cũng cấp bậc vương gia. Đi thôi, chúng ta vào sâu bên trong xem thử. Có gì đó không ổn, tông người tùy táng không nên mặc giáp trụ tinh xảo thế này. Nhiều binh lính trang bị đầy đủ như vậy, giống như là để trấn giữ thứ gì đó hơn. Xem ra thì đây chẳng phải là lăng mộ gì cả, mà là một cấm địa được canh phòng nghiêm ngặt. Cánh cửa ở cuối con đường này cũng thật quái dị. Trên đó còn có phong ấn bằng tiền đồng. Chúng ta có phong ấn này, nhìn qua chỉ còn một nửa, có vẻ như đã bị phá hủy rồi. Cửa phong ấn phong đô điện. Đây không lẽ là quỷ môn quan dẫn đến phong đô sao? Các người nhìn xem, giữa các bậc thang có một tòa tháp. Đừng có tiến lên đó vội. Tòa tháp đó có lẽ là pháp khí dùng để phong ấn. Chúng ta đừng có động vào, hành động theo kế hoạch ban đầu. Đốt nhang phục hồn. Trợ trận hàng 3. Đông phương trấn kỳ đã sẵn sàng. Tây phương trấn kỳ đã sẵn sàng. Lại dùng thứ này để an ủi vong hồn sao? Bắc phương trấn kỳ đã sẵn sàng. Anh, tứ tượng phục ma trận đã thành. Mấy thứ yêu ma quỷ quái gì chứ? Thấy trận thế này chắc sợ đến hồn siêu phách lạc rồi. Chúng ta vào đây lâu vậy rồi mà chưa thấy con quỷ nào. Chứng tỏ nguy hiểm thật sự nằm ở sau cánh cửa này. Đúng là lạ thật. Đường đi nãy giờ yên tĩnh quá mức. Đến một con quỷ nhỏ cũng không thấy. Tôi thấy mọi người lo lắng quá thôi. Phong ấn vỡ rồi. Có quỷ thì cũng chạy mất. Hết rồi, để tôi lên xem cánh cửa rách này là biết ngay. 2. Người kỵ nhất là 3 dài 2 ngắn. Nham kỵ nhất là 2 ngắn 1 dài. Hỏng rồi. Tứ mục, mau quay lại. Đây là... áp lực kinh khủng quá. Tứ mục, mau rời khỏi đó. Gặp chuyện rồi. Sao các người lại ở đây? Hắn rõ ràng là muốn trốn khỏi nơi này. Nói cho ta biết, các người có từng thấy một cô gái mặc đồ vàng ở dưới này không? Chẳng lẽ là tiên khí? Sấm lạnh thành ma. Nếu không phải vì hắn còn che giấu, bần đạo sẽ dạy dỗ ngươi một bài học.
Nếu không sẽ làm các người mềm muội. Bớt nói nhảm đi. Tứ mục, đệ sao rồi? Để huynh xử lý khẩn cấp cho đệ. Đây là quỷ thuật. Loại quỷ thuật có uy lực thế này. Không ngờ trong trạng thái này vẫn có thể gượng ép tung ra quỷ thuật. Nhưng là người phàm mà đấu với ta được đến đây cũng đã là giới hạn rồi. Để ta tiễn ngươi đi đoạn đường cuối cùng. Tôi Chính anh. Xem ra sau này em không thể ở bên anh được nữa rồi. Quân Như, sao em ngốc thế? Tại sao lại đỡ kiếp nạn này thay anh? Ngươi, tên khốn kiếp này. Dù có dốc hết sức lực cuối cùng, ta cũng phải dọn dẹp ngươi. Xem ra các người thả để tu 6 bay màu còn hơn. Trở thành ma đầu giúp ta chỉnh đốn lại trật tự. Cùng tên với một quý tộc. Một chữ thôi, cút. Chúng ta dù có ra đi cũng không bán mạng cho ngươi. Hừ, không biết điều. Đợi khi ta thoát khỏi sự kiềm tòa của thiên đạo, lúc đó ta sẽ dẫn đầu đại quân quỷ, thống nhất cả hai giới âm dương. Thật là viển vông. Đến từ đâu thì biến về đó cho ta. Dù cho binh mã có tan tác vụn vỡ, xem ra ta đoán không sai. Kẻ trấn giữ nơi này chính là ngươi. Hôm nay ta sẽ trấn áp ngươi tại đây. Trước tiên phải phá vỡ sự ngưng kết. Dù có phải từ bỏ cả pháp khí trấn phái. Ngươi xấu xa quá, theo ta đi. Vì thiên hạ thái bình, đời này dốc hết sức mình, không có gì phải sợ hãi.